Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của Tiệp Đoàn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm hoa treo tường. Hoa được làm bằng len các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video. Các bạn xem video nhớ tặng mình một like, một đăng ký và share.
ba
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn nút like và nút đăng ký để nhận được những video mới nhất của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Cảm ơn các bạn. Bye, see you again.